Chào bạn, trong video này mình sẽ chia sẻ cách để làm tuyết rơi cho ảnh dùng hòa trộn screen. Ctrl mở file thiết kế này, Enter. Ctrl A cho tất cả, Ctrl C copy, Ctrl V kép để tắt này đi, Ctrl V để dán, Ctrl T để điều chỉnh kích thước ảnh. Giữ Shift và lăn chuột để cho dễ nhìn. Giữ Alt và kéo nhỏ lại. Ok, Ctrl 0 về kích thước phóng to. Sau khi phủ kín được lớp ảnh dưới, chúng ta chọn hòa trộn screen là loại bỏ 100% tối và kết hợp với lớp ảnh dưới làm cho đậm màu lên. Xử lý phần tuyết bị rơi vào mặt của cô gái thì chúng ta dùng nhấp phím L, chọn công cụ laser tool quanh vùng mặt. Chuột phải chọn phia giờ bằng 100. Ok, nhấn phím đen. Nhấp đến khi thấy ưng ý thì thôi. Ctrl D để loại bỏ vùng chọn. Như vậy là hoàn thành. Để tải ảnh thực hành, mời bạn làm theo hướng dẫn ở phần mô tả của video này. Cảm ơn các bạn.